ở đây nhá, cùng một cây nhưng mà nó chỉ có một số cành thôi. Bây giờ cái cành đây là những các cái mạch này nó khô đét rồi, cho nên cái lá nó như thế này thì chúng ta cắt bỏ đi. Đấy, coi như em cắt em bỏ cái đó. Đúng rồi, em cắt sát bỏ cành ấy đi để cho nó nuôi cành này. Cành này cũng không sợ em. Nhưng mà đây này, cái cành này khô thì em phải cắt đi. Đấy, cành nó khô hẳn rồi. Đấy, em nhìn đấy, cái lõi bên trong nó khô như thế này, mạch này khô rồi em vẫn phải cắt. Nếu mà chúng ta nhìn thấy cái mạch này nó khô nhá, đúng chưa? Em cắt lên nó khô hết cả bên trong này rồi thì chúng ta cho lên làm sao được, đúng không nào? Trông nó khô nó héo rồi, thế mà chúng ta cứ bảo là phải cứu nó, không cứu được đâu. Đấy, em cái này phải cưa. Đấy, đúng không? Đây này, em nhìn đây này, ngay như đến tận bên trong này mà nó còn héo héo như thế này, đúng không nào? Thì cành này có bỏ được. Cành này á, cành này em lấy nguyên cái này đi, còn cái này em cắt đi. Đấy, em cắt đi để mấy cái quả ấy. Đây này, cái này em cũng cắt sâu vào bên trong để sau này cho nó ra lộc mới. Ở đây thì chúng ta lấy từ cái lộc mới ấy. Đấy, em thấy không, nó khô như thế, khô cả cành cơ mà. Đây này, như là cái cành nó khô như thế này, đúng không nào? Em bỏ ngay cành ấy đi, vì nó khô đét như này thì bảo cứu không cứu nổi, đúng không nào? Vậy chúng ta phải tỉa những các cái đó và chúng ta tưới xuống. Vì cơ bản nhất vẫn là nghẽn cái bộ gốc, chủ yếu vẫn là bộ rễ. Thì chúng ta phải khôi phục cái bộ rễ trước. Chắc chắn là vườn của em phải cứu được 80 đến 85%. Thế còn cái này, cây này mà cái lá nó vẫn còn to to như này nhá, em cắt được bao nhiêu em cắt. Xong là em cho nặng phù đồng lên cho anh. Anh sẽ dùng những các cái can tưới bằng phù đồng ấy, anh sẽ hỗ trợ cho em. Cái này thì đấy, khô rồi thì em cắt đây đi. Nó khô quá rồi, khô cả ngọn như này rồi mà. Đây, đưa đây, em đưa cái cành đây đây. Đây nha, chúng ta để thấy nếu chúng ta cứ để giữ như thế này thì phù đồng công nhận là nó tốt thật. Nhưng đây vườn này là chưa dùng đến phù đồng. Thế nhưng nếu để cái cành này mà nó khô khỏng kheo chết như thế này rồi thì chúng ta có đưa phù đồng xuống, chứ đến có Quan Thiêm Bồ Tát đến cũng không thể cứu được nó, vì nó khô như thế này rồi, đúng không nào? Cho nên chúng ta phải biết cách tỉa nó đi. Thì xong đưa phù đồng kiện lại toàn bộ cái bộ rễ nó bên dưới. Cho nên là trên toàn quốc ấy, cái quy trình chăm sóc gần như là rất nhiều nhà bị như thế này ở trên toàn quốc chứ không phải là một nơi. Thế còn một số những các cái cây ví dụ nó khô hết, cái vỏ nó đét như thế này. Đấy, nếu nó đét nó khô như thế này, gõ nó cồng cọc như thế này thì tốt nhất là chúng ta nên bỏ, đừng cứu nó làm gì nữa. Liệu có phải là do cái vàng lá này, do là mình cắt tỉa, ngày xưa cắt tỉa tạo tán nhiều quá, nó mạch dẫn nó bị ách tắc từ cái vết cắt không? Hoàn toàn không phải. Mà cái này là do quy trình chăm sóc về thuốc bảo vệ thực vật. Đây này anh này, ví dụ như ở một cái cành này thôi nhưng mà lại tự nhiên nó thành ra mấy cái đốt để mà nút thắt. Không này. Phải, nhưng tất cả những nút thắt này là tự nó sẽ nối mạch hết, chứ không phải là nó nghẽn. Mà nó do cái mạch dẫn của nó, cho nên chúng tôi mới đưa ra một cái cổng triết học là vạn vật trên thế gian này sự vận động nó đều vận động theo đạo, nhưng tâm đạo thì phải trong sáng, biên đạo phải rõ ràng, nội biên phải trơn tru, ngoại biên phải vững chắc, để cho tất cả các vật chất vận động trong đạo làm sao cho có một cường độ phù hợp và hợp lý thì nó mới hoàn chỉnh và chỉnh chu được trong tất cả mọi những các cái sự việc hay sự vật, nó cũng đều chung một cái quy luật ấy. Cây như vì nó như thế này là hiện tượng làm giãn mô tế bào cấp, xong rồi nó cứ xẹp dần xuống thì nó lại bị nghẽn từ những các cái bộ mạch của rễ cho đến bộ mạch của thân. cành này có cắt đi không được? Nên cắt đi mà làm lại cho nó mới này. Đấy, bởi vì em thấy nó teo hết không? Đúng chưa? Đây này, tuy rằng cái cành bên trong như thế này mà nó còn nứt lên, trông nó teo cái kiểu nó cứ bục. Đây này,
các cái đầu cành nào nó khô bẻ cấc cây gãy như này, thế xong nó lại teo như thế này nữa. Đây này, cái mạch dẫn ở khu vực này nó có vấn đề sao? Không phải là do cái mạch dẫn đó, mà chủ yếu vẫn là do cái lớp vỏ thân. Đấy, thế là mọi người trên trang mạng chúng ta phải xem xét như thế. Nhưng nếu như bình thường nhưng mà chúng ta cắt như thế này cũng không được, nghe chưa? Nhưng mà chúng ta phải đưa cái phù đồng này vào để cho nó hàn lại và nó kiện lại toàn bộ những các cái bộ mạch. Từ cái bộ mạch rễ cho đến cái bộ mạch của thân thì nó gồm có những các cái bó mạch mọc và cái mạch dây của nó là nó bị nghẽn thì nó sẽ được thông trở lại. Thì nó sẽ hút được nước lên, mà trong nước nó chính là cái dung môi để cho tất cả những các cái khoáng chất hòa tan để đi nuôi tất cả các cái tế bào cây trồng. Thế bây giờ anh cho biết là Xin chào mọi người.